Balite. Tàu hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Tính ngày thu động thiên thiên vương sắc sơn đại thánh kỳ xa môn thiên vương vũ điện quốc vương na cha thiên tử nữ hoa bồ thiên kim đồng ngọc nữ tả xuyên xuyên nữ sĩ hiểu phạt và tên minh. Kính đại thánh, hôm nay là ngày 30 tháng 1 năm 2020, tức ngày mùng 6 tháng giêng năm Canh Tý. Trên sân rồng đền thượng, trong giờ khắc linh thiêng của đất trời, chúng con nhân dân thôn Vệ Ninh, xã Phù Linh, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội xin được kính dâng lên trước linh vị cần dĩ hương đăng phù lang thanh tước thiết sinh tư thình thanh tiêu thanh thủy trai tố hoàn quả hương hoa đằng trà cơm nắm cà dưa giò hoa tre đầu nước trái nghi lễ phẩm tiến dâng lên thượng đảng quốc thần phù động thiên thiên vương cùng các chư vị. Kính đại thánh, phù động thiên thiên vương xuống thiên thần vương, ngài uy minh hiển hách, uy trấn nam thiên, nâng danh bắc địa, đền đài tịnh vị, vạn cổ anh linh tứ thờ phong vừa. Trong giờ khắc linh thiêng của đất trời, chúng con nhân dân thôn Vệ Ninh, xã Phù Linh xin được kính báo dâng lên trước thánh phù động cùng các chư vị tấm đầu thành tâm tôn kính của dân làng. Ơn nhờ thánh hiền, toàn dân luôn đoàn kết, trên dưới một lòng hăng say sản xuất, an ninh chính trị ổn định thường xuyên, văn hóa xã hội vinh danh làng văn hóa. Bái lạy ngài, xin ngài phù hộ độ trì, ngài ban tài ban lộc, ban sức khỏe và hạnh phúc cho muôn dân. Cầu ngài, ngài khai sáng lòng dân, cho con cháu được sĩ đồ đỗ đạt, tiểu đăng khoa, đại đăng khoa, học hàm, tiến sĩ, phó giáo sư ngày càng nhiều lên. Cầu cho mưa thuận, gió hòa, cho thiên hạ thái bình, cho bách gia trăm họ tử nối tôn truyền, đời đời hưng thịnh. Nay trong tiết vương xuân, chúng con muôn vàn thành kính đội đức anh linh, kính thổ công thổ địa đồng nai hân hưởng, chúng con xin thành tâm kính cầu. Quạt chè tiếng ôm, cái thứ hai là số,
cao quá. Năm mới phải tháo ra, không thể phải tháo. Mặc tháo thôi, tháo thôi à? Tháo rồi. Thì thôi, vào trong người ta quay nữa. Quay nữa. Không được bảo đang làm. Là được đẹp. Nhớ chùa xưa chàng trai Phù Đồng cưới con ngựa sắt dập chân nhạc vang đầu phủ tiếng gian động đình cầm thiết việt uy linh hóm hứ sắt ngàn cân đống nhẹ như châm thần vương cách ngựa bay vào trận đánh tung hoành chẳng bớn như không ngựa chiến tương phù má thế đấy ngựa lên ngựa lên. Ngựa sát cùng thiết vương đi xuất cuộc trường chính cánh lan không xâm lược thực truyền trước khi bay về trời đánh gióng các rừng chân xuống xuống ngựa ở đồi Phù Hóa nghỉ ngơi tắm thú cảnh vật hỏi han bà con dạy bảo nhân dân làm ăn sinh sống trước khi lên thiên ngày để lại những cơ và học thuật nơi này về sau làm được tên là Phù Má tự hào lòng đất địa linh thiên kiệt với những thứ chuyện nơi những kiệt những dấu vết của ngựa tầm năm xưa nhân dân thôn Phù Má xã Phù Linh dâng lễ được tác kính mong đức thánh Phù Đồng nhân vương cho con cháu Phù Má và toàn thể nhân dân Việt Nam được bay cao bay xa sánh vai với các vùng quốc Nam Châu để con cháu của ngài được đời đời tự do ấm no hạnh phúc. Alo. Đúng rồi. Em đi. Như vậy đang trong đền mà. Và thương trước. Chưa nước xong thì anh về luôn hả? Sao anh về anh đưa đi, sao anh về anh đưa đi xong Phù Mã tiếng lên. Thank you.
xưa, vườn cà tích tú 4.000 năm lịch sử dân tộc Việt Nam. Nóng cơm trong nước quẹ gà, năm tháng đã nuôi người con hơn. Tiến thánh vươn vai, mình cáo huân trường, cưỡi ngựa sắt cũng gương vàng, nhổ chiếc hà đánh tan giặc ra. Lấy tiếp tục đường xuân, tiệc mừng thánh lễ, được minh đề kính thưa, giáng sơn đông bắc làm cụ vệ linh, cụ linh sát thân, thần nam tổ quốc, chiến công đức của đức thánh phụ đồng thiên thiên hương, chúng con đoàn đại biểu tiến thân thần ma. Hội đồng chức sắc, đảng ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân, ủy ban mặt trận tổ quốc, cộng đồng chúng tín, thôn Phù Ma, xã Phù Linh, lễ hành kỳ phúc, nhân kháng quá trình, thánh giá phụ minh, tịch tịch sĩ viết phu, cần dĩ đơn nhang, phủ đáng thánh trước, cơm năm cà dưa, đại nhi đốt phẩm, kính dâng lên, phù đồng, thiên thiên vương đại thánh, vũ điền quốc vương, tỷ xá thiên môn vương, tiên đồng ngọc nữ, lá cha thiên tử, nữ hoa bổ thiên, tả xuyên xuyên dược sĩ, hữu văn vàng tinh binh, đệ nhất, đệ nhị, giám ma quan, đáng ngự tài, sắc sơn linh tư thương. Sĩ tích ninh thiên, bình hóa loài giống, đức thánh hiền, phù đồng thiên thiên vương, dẫn tháng thiết mở hội nhà ngài, chú khách thập phương quy về chiêm bái, đất thụ phúc bốn mùa hoa trái, kế đất xưa muôn dân bái thịnh không ai, gió đồng dân bản hội được cổ vũ ô ca, gió tiếng thơm giang hạ tốt lành, gió ân trạch bốn cồi gốc nước, gió phong đăng hòa cốc sản vật tốt tươi, gió quốc thái dân an nhà nhà lo đủ, quân sự tốt lành đều về ra trạch. Chúng con nguyện dựng giáng sơn hùng mạnh hồng vinh, cùng nhân loại hòa bình hữu nghị, sáng muôn đời hồng lạc vinh hoa, lễ hội đền sóc sở cầu tâm nguyện phái lên ngài đức thánh phụ đồng thiên biên vương long thành vô hạn. Ngựa sắt phục lễ. Chắc đã vào, chưa đã vào. Chỉ có rồi vào đây. Quay là ông mày. Cục lễ là này, thế thôi. Quay.
chiến oai hùng vật Thảo Lương, xuất thiên vương phá tàn âm giặc. Bởi sai lầm nên mang tội lỗi, dâng voi mã kính cần nghiêng mình. Giặc tan thiên hạ thái bình, ngựa voi tự thả về rừng, nhưng do chưa quen với thiên nhiên hoang dã, quay về làng tìm lương thực, vì dân làng dựng được đánh đổi chi pháp. Hằng cầu trì cho nhân dân trong làng xã, con cháu của ngài khắp muôn phương có cuộc sống tự do, no ấm, nhà nhà an khang thịnh vượng. Bối chiến tiến lên. Oh!
ăn tấn tới các cụ tuổi già được phúc an trường thọ. Các con trẻ khỏe ngoan học giỏi, gái xinh đẹp đảm đang, trai tinh thông cường tráng. Kinh tế phát triển một phần, đời sống không ngừng được cải thiện nâng cao, cơ sở vật chất xây dựng kiến thiết mạnh mẽ, hết sống văn hóa văn minh tiến bộ, trình nhà này phù hộ cho nhà nhà được an khang thịnh vượng. Đầu xuân năm mới tươi vui phấn khởi, và lễ hội ánh sáng đèn sắc dân nhà ngài. Một tiếng trống chào đao, hai tiếng trống nghi lễ trang nghiêm, ba tiếng trống lạy đức phụ lòng thiên thiên vương. Thank you.
Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc, kính chào. Kính lạy ngài Đức Thánh Phù Đầu Thiên Thiên Vương Sóc Sơn Đại Thái cùng các vị tôn thần núi Đề Sau. Hôm nay ngày 6 tháng Giêng năm Canh Tý, tức ngày 30 tháng 1 năm 2020, đoàn dâng hiến hương lễ đến chầu Bao thôn Tân Tảo, xã Tân Minh, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội. Chúng con xin kính cẩn thành tâm dâng lễ cầu cao, vật cúng vật phẩm hương hoa tự quả phù tiểu chi ni đến cúng đất trời, lạy ơn thánh, bái tạ thiên địa, tôn thần cảm ơn đức tổ tiên muôn đời trước đời. Trước của đất trời chuyển giao năm cũ đón mừng năm mới. Nhân buổi đầu xuân năm mới, trong ngày đại lễ chúng con xin kính dâng lên ngài cùng các vị thần linh, các bậc tiền nhân những vật phẩm quý để tỏ lòng biết ơn vô hạn của muôn dân trong họ về công lao dựng nước và giữ nước của ông cha chúng ta từ những ngày bình minh lịch sử. Lòng yêu nước và ý chí chống giặc ngoại xâm của chàng trai Phù Đẳng năm xưa đã hun đúc soi luyện qua hàng ngàn năm lịch sử, đã trở thành truyền thống yêu nước, thành sức mạnh cho dân tộc Việt Nam. Chiến thắng mọi kẻ thù xâm lược, chiến thắng đói nghèo, lạc hậu, làm rạng rỡ sông nòi non sông đất nước ta, đưa dân tộc ta tới đỉnh vinh quang, là niềm tự hào bất tận của mọi thế hệ người Việt Nam hôm nay. Trước án thờ khói hương ngát tỏa trên sân dòng đền thượng linh thiêng, chúng con xin được thành tâm bái thể. Thắp nén tâm nhang lúc mong đại thánh phò trì, thần linh phù hộ, gia tiên giúp đỡ cho mọi người, mọi nhà, già trẻ, gái trai bước sang năm mới, gia đình hòa thuận, trên bảo dưới nghe, kính già yêu trẻ, con cháu học hành giỏi chăm ngoan, giữ gìn kỷ cương phép nước lệ làng, chính quyền bền vững, sản xuất phát triển, thay đổi cây trồng chăn nuôi phát triển, nhà nhà ấm no hạnh phúc, dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh. Cầu cho phúc đến mọi nhà, mưa thuận gió hòa, quốc thái dân an, cúi đầu xin cẩn cáo. Chầu cao tiến thủ. Cân nào thêm cân nào, cân gì mà không cân thế, thấp xuống mới vào được. Thank you.
thế nào? Con dùng cái này để dùng. Đoàn rước đang tảo về đền mẫu tạ lễ. Nhân dân cổ động đánh đuổi đã bắt lại để lấy ngà. Đức voi của thánh nhân dân cả lễ hàng năm, xin dâng ngà voi cầu hôm ngày đại xá, phù hộ độ trì cho nhân dân Đức Hòa nói riêng và con cháu nghiệp việc khắp muôn phương mạnh khỏe bình an, người người đều được thánh được thái bình độc lập, lời lời được sống trong hòa bình phát triển.